Các thành ngữ tiếng Anh chất lừ tập 4. Silence is golden. Im lặng là vàng. No pain, no cure. Thuốc đắng giả tật. The more, the merrier. Càng đông thì càng vui. Practice makes perfect. Có công mài sắt, có ngày nên kim. Actions speak louder than words. Làm đi đã rồi hãy nói. Better late than never. Trễ còn hơn không. Make a mountain out of a molehill. Chuyện bé xé ra to. Every cloud has a silver lining. Trong cái rủi có cái may. Better safe than sorry. Cẩn tắc vô áy náy. Many a little makes a miracle. Kiến tha lâu cũng có ngày đầy tổ.